Rồi, hôm nay mình sẽ test thử con AI của Alibaba vừa mới ra mắt một cái model mà họ nói là thông minh hơn cái DeepSeek, thông minh hơn cả ChatGPT ha. Đó là AI Qwen 2.5 Max là cái model á ha. Rồi, thì đầu tiên là các bạn vào cái đường dẫn là chat.qwenlm.ai này nè. Bạn đăng ký tài khoản này, đăng nhập ha. Thì cái giao diện nó cũng rất là giống với lại ChatGPT. Đây là cái giao diện tổng quan ha. Nè, cái khung nhập prompt này nha. Và nó có những cái tính năng này. Mình sẽ tí xíu nữa mình sẽ đi qua những tính năng này luôn ha. Và nó có những cái gợi ý nè. Đó, nó là gợi ý cho mình nè. Tạo ảnh nè, gõ code nè, lên kế hoạch, tạo video luôn các bạn. Tạo ảnh, tạo video luôn ha. Phân tích hình ảnh, tóm tắt nội dung, đưa ra lời khuyên, viết bài, brainstorm, một cái vấn đề, artifact là cái gì thì thiếu xíu nữa mình demo luôn. Rồi, còn bên đây là cái new chat đây ha. Đó, tạo cái chat mới nè. Đó, đây là cái history, tức là những cái chat trong quá khứ, history của nó. Rồi, ở đây là tức là nó có những cái model của nó nè. Đó, ở đây có những cái model này ha. Mình đang dùng tài khoản miễn phí. Thì cái model là Qwen 2.5 Max là cái model mà mới nhất hiện tại đây, mà bên hãng nói là mạnh hơn ChatGPT, mạnh hơn DeepSeek ha. Còn nó có cái này cũng hay đó lắm các bạn. Ở đây nè, nghĩa là nó cho phép phối hợp nhiều model với nhau, hay không? Đó tức là có những cái model này nó mạnh về cái thế mạnh này ha. Ví dụ như thằng này nó mạnh về logic này nọ, nhưng mà nó không có phân tích ảnh được, thì bạn phối hợp với lại cái model này nè. Cái này là Smart Large Vision Language Model, tức là cái model này nè, 2.5 VL72B Instruct này nè, nó sẽ cho phép bạn là phân tích được ảnh ha. Còn cái model này là kiểu là nó logic này nọ đó. Rồi, thì bây giờ mình sẽ test thử một cái câu logic ha. Cái câu này mình hay dùng đây nè. Đây là cái bài toán là kinh doanh giày dép đây ha. Thì bạn có thể coi cái video lần trước mình test á, với con DeepSeek á ha, để coi cái kết quả so sánh với những cái AI khác, ví dụ như là ChatGPT, Claude, Gemini ha, coi thử. Rồi, vẫn là bài toán này, kinh doanh giày dép, coi nó ra kết quả bao nhiêu ha. Kết quả đúng của nó là 90.000 các bạn. Bấm nha, send nè. Rồi, bây giờ nó sẽ tính toán này. Nó trả lời khá là nhanh ha. Mình bấm cái là nó trả lời liền luôn. Đây, nó đang phân tích nè. Đó, tới phút này nó nói là 190.000, là rất là nhiều cái website, cái AI nó sai khúc này. Nhưng mà đó, lúc này nó đã suy nghĩ lại nè. Đó, 100.000 rồi. Do đó thiệt hại cuối cùng là 90.000. Ok, chính xác các bạn. Đó, tư duy logic cái này ok nha. Rồi, thử coi là artifact là cái gì. Artifact là hay lắm các bạn. Ví dụ như là bạn nhờ nó viết code cho game kéo bao búa bằng HTML. Đây, nghĩa là gì? Nghĩa là một cái đoạn code bên đây nó sẽ chạy luôn ra được cái để mà thực thi bên phải luôn ha, là artifact hỗ trợ cho việc mà viết code này nọ ha. Nhưng mà hiện tại nó hỗ trợ là tức là nó hiển thị được cho code HTML rồi CSS này nọ thôi, chứ không phải là tất cả những cái ngôn ngữ lập trình nào nó cũng hiểu. Rồi, cái game này là game kéo bao búa, tức là game oảnh tù xì các bạn ha. Đó, oảnh tù xì nè. Ví dụ mình chọn kéo, đó, mình chọn kéo thì máy là chọn bao là mình thắng, đúng không? Rồi ví dụ mình chọn bao mà máy là chọn kéo là máy thắng. Đó, thì cái này đơn giản là vậy ha. Cái artifact này mình thấy khá là thú vị. Rồi, ok. Rồi tiếp tục một cái tính năng mới thử coi, tính năng khác nha. Rồi qua cái web search. Web search là tức là nó sẽ cập nhật thông tin tức thì luôn, những thông tin mới nhất ha. Bạn search những thông tin mới nhất, ví dụ như là tổng thống Mỹ hiện tại là gì đó. Nhưng mà cái tính năng này hiện tại đang coming soon, tức là tính năng này đang chưa ra mắt các bạn, họ sẽ ra mắt sau. Rồi, thử cái tính năng là image generation, tức là tạo ảnh ha. Nó cho mình chọn luôn nè cái tỷ lệ ảnh nè. Ví dụ mình chọn cái ảnh, ví dụ như là vẽ ảnh là rồng Việt Nam, thử coi nó hiểu được tiếng Việt nha. Vẽ ảnh rồng Việt Nam đang bay trên bầu trời. Ok, bấm. Rồi,
Coi nó có hiểu được tiếng Việt không. Nó đang bị lỗi rồi các bạn, hay là do vấn đề gì ta. Để mình thử tiếng Anh nha. Thì mình đã test trước rồi ha, nè đây nè, đó mình đã từng test trước rồi, nó vẽ khá là ok đó bạn. Đó rồi mình thử lại một phát nữa coi. Image đây, tiếng Anh thử nha, coi nó có được không, hay là nó do cái tiếng Việt nó bị lỗi ta. Rồi nó vẽ được nè, không biết sao giờ nó vẽ, có thể là hôm nay là cái lượng người dùng á nó lớn nên nó vẽ chậm ha, chứ hồi nãy mình test là nó vẽ nhanh lắm, mình gõ một cái lệnh cái là nó vẽ gần như tức thì luôn ha. Hơi lỗi các bạn. Nói chung thì cái này nó vẽ chất lượng cỡ bằng con Daily Tree của ChatGPT ha. Mình đã có thử nè, đó vẽ nè, rồi mình đã từng thử trước đó nè, nó nhận diện được tiếng Việt nha các bạn ha. Đó thì có thể là hiện tại nó chưa ổn định lắm ha, do số lượng người test nhiều quá. Rồi bây giờ thử tính năng khác, tạo video thử nha. Cái này thì hồi sáng mình có thử nhưng mà nó chất lượng có thể là nó bị lỗi gì đó. Flower rose flower blooming, tức là một cái hoa hồng đang nở, coi nó có tạo ảnh được không. Quên, tạo được video không ha. Ok, bây giờ đang tạo được video rồi ha. Hồi nãy mình test thì cái server nó bị lỗi nên không có tạo được. Và cái này mình đang dùng tài khoản miễn phí nha các bạn ha. Nó đang tạo một cái video cho mình nè, đợi thôi. A few moments later. Cái tính năng mà tạo video thì hoạt động chưa ổn định lắm ha, nên tạm thời bỏ qua đi, mình qua cái khác ha. Mình thử cho nó phân tích ảnh coi. Có một cái lưu ý này nha, thì cái này là upload tài liệu, tức là nó sẽ phân tích tài liệu ha. Còn phân tích ảnh nè, bạn nhìn cái lưu ý này nè, tức là cái model, cái mô hình hiện tại á, mô hình là 2.5 Max này nè, nó không có hỗ trợ việc mà phân tích ảnh ha. Mình để một cái ảnh cho bạn coi này nha. Nè, mình chụp cái ảnh nè, nhờ nó phân tích nè. Thấy không? Nó báo lỗi ha. Cái mô hình này nó không phân tích được ảnh, thì bạn cần phải chuyển qua mô hình khác. Nè, ví dụ mô hình này ha, thì nó sẽ hỗ trợ phân tích ảnh. Hoặc là bạn có thể phối hợp đồng thời nhiều cái mô hình. Đó, bây giờ nha, mình sẽ hỏi nó là trong ảnh này là hình gì. Cái này mình phải bỏ cái này ra. Rồi, cái này là cái chắc là được nè. Phải chọn đúng cái model nha. Đây, rồi nó bắt đầu phân tích ha. Đây nó nói nè, nó phân tích nhanh các bạn. Trong ảnh các bạn một giỏ chứa có quả bưởi xanh. Quả bưởi màu xanh, lá, cây và được đặt trong một cái giỏ nhựa kèm theo một số lá xanh để bảo vệ chúng. Thấy không? Nó phân tích ảnh rất là chính xác luôn ha, và xử lý rất là nhanh. Đó. Thử thêm một cái nữa nha. Ví dụ như là tôi ở thành phố Hồ Chí Minh, muốn đi Đà Lạt 3 ngày 2 đêm cho 2 người, chi phí tầm 5 triệu đồng, hãy lên kế hoạch giúp tôi. Coi nó xử lý sao. Nó trả lời nhanh các bạn ha. Đó, đây là cái kế hoạch chi tiết luôn nè. Di chuyển, giá khứ hồi này nọ, rồi thuê xe, tổng chi phí cho việc đi xe, thấy không? Rồi lưu trú. Đây. Thì có thể là những cái thông tin này á là không phải là những thông tin mới nhất cho các bạn ha. Thì sau này, ví dụ như là sau này họ có phát triển xong cái tính năng là web search này nè, thì họ có thể đưa cho mình những cái thông tin mới nhất, cập nhật mới nhất ha. Còn những thông tin này thì có thể là data nó sẽ cũ rồi, tầm mình nghĩ là tầm 2023. Để mình hỏi nó coi, hỏi nó nha. Từ từ đây, mình qua cái tab khác đi. Đây, dữ liệu của bạn cập nhật đến ngày nào. Nó chưa trả lời được ha. Đây, ok, trả lời đây. Rồi. Có thể là do cái này đang xử lý cùng lúc nhiều cái nè ha. Cái này xong rồi nè. Cái mà kế hoạch lên Đà Lạt 3 ngày 2 đêm cho 2 người nè. Đó, thấy không? Khá là chi tiết luôn các bạn. Ok không? Đó, rồi. Coi cái dữ liệu đây. Dữ liệu của tôi được cập nhật tới tháng 12 2024. Wow. Là rất là mới đúng không các bạn? Thời điểm mình làm video này là tháng 1 2025. Rồi, ok. Đó là mình điểm qua
những cái tính năng ha, và một vài cái bài toán logic, cái tính năng này nọ của cái con AI Alibaba vừa mới ra mắt là Quen Chat model là 2.5 Max đó. Nếu mà bạn có thắc mắc gì á thì có thể để lại comment bên dưới ha, hoặc là nếu mà bạn thấy video này có ích thì nhớ cho mình một like và subscribe ủng hộ cho Nut Channel nha. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video. Bye bye and good luck. See ya.